Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 44, sau khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, rất nhanh trên tay Tiêu Viêm, một đóa hỏa liêm với màu xanh thâm thúy đã liền xuất hiện. Chứng kiến chuyện này, Hàn Phong sắc mặt liền biến đổi. Ngay lập tức, hắn ta liền nhận ra một đòn khi nãy của Tiêu Viêm chỉ là mồi nhử với mình mà thôi. Bởi vậy ngay lập tức, hỏa diễm trên người ầm ầm bạo phát, chỉ trong phút chốc, nó đã ngay lập tức ngưng hình lại. Nhưng theo đó, lấy Hàn Phong làm trung tâm, ở giữa không trung, một con mãnh hổ thật lớn tỏa ra khí tức khủng bố đã liền xuất hiện. Còn Tiêu Viêm, trong trạng thái mặt đối mặt, đóa hỏa liên trên tay rất nhanh đã liền hóa lớn, sau đó lơ lửng trên bầu trời và bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Cuối cùng, mang theo sức mạnh ghê người, đóa hỏa liên trên đỉnh đầu của Tiêu Viêm đã liền theo cánh tay anh ấy phóng thẳng về phía trước. Ở phía đối diện, chứng kiến hỏa liên đang lao tới, cánh tay Hàn Phong khẽ động. Ngay lập tức, con sư thú liền cất lên tiếng gầm vang, sau đó lao như bay về phía trước. Trong khoảnh khắc hỏa liên cùng sư thú va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây như sáng bừng lên, kinh khí theo đó tung bay tứ tán. Khi nó bắn ra, khắp nơi tại Phong Thành lúc này như chìm trong khói bụi mịt mù, chiến đấu rất cường giả theo đó cũng phải dừng lại. Ngay lập tức, mọi người liền tìm cho mình một chỗ xa nhất để tránh bị hỏa diễm làm thương tổn tới cơ thể. Cuối cùng, khi đòn công kích qua đi, lúc này chỉ còn thấy Hàn Phong với gương mặt tái nhợt đang lơ lửng giữa bầu trời. Chứng kiến tình huống vừa xảy ra, ở bên ngoài không thấy Tiêu Viêm đâu, đám người của Hắc Minh sung sướng. Còn bên phía Già Nam học viện, gương mặt họ đột nhiên ngơ ngác, cảm giác bất an chợt hiện lên trên gương mặt của tất cả mọi người. Lúc này, Hàn Phong vui sướng vô cùng, thế nhưng đột nhiên từ trong khói bụi, một đạo thân ảnh như tia chớp đã liền lao ra. Sau đó chỉ trong tích tắc, thân ảnh kia đã liền xuất hiện sau lưng Hàn Phong và tung ra một đòn Bắc Cực Băng đánh thẳng vào người của hắn. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ bạo phát, thân thể Hàn Phong chỉ trong tích tắc đã liền bị chấn bay xuống dưới, làm sân đầu lõm xuống một khoảng lớn. Chưa dừng lại ở đó, thấy Hàn Phong nằm thoi thóp ở phía dưới, trong tay Tiêu Viêm chỉ trong tích tắc, huyền trọng xích đã liền vung ra. Lấy năng lượng đấu khí ít ỏi còn lại trên người, cùng với đó mượn một chút lực lượng tới từ Dược lão, cầm trọng xích trong tay, Tiêu Viêm đã liền phóng thẳng xuống phía dưới nhằm về phía Hàn Phong mà tung ra một đòn mạnh mẽ kết liễu hắn. Ở phía xa, đám người khác sắc vực chứng kiến chuyện này, ngay lập tức thân hình khẽ động, bọn họ liền phóng về phía Hàn Phong ứng cứu. Thế nhưng ngay khi bọn họ động thân, Tô Thiên trưởng lão cùng toàn bộ người của Già Nam học viện đã liền ra tay ngăn chặn lại. Bởi vậy, huyền trọng xích trong tay Tiêu Viêm cứ thế lao thẳng xuống phía dưới. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, một tiếng cười quái dị chợt vang lên. Sau đó, khi huyền trọng xích trong tay Tiêu Viêm chuẩn bị đánh tới người Hàn Phong, thì ở phía xa, một sợi xích đột nhiên xuất hiện đánh văng Tiêu Viêm ngược về phía sau. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm giật mình kinh ngạc. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm còn đang suy nghĩ thì ở phía xa, sợi xích trên tay người của hồn điện đã liền phóng về phía Tiêu Viêm một lần nữa. Lúc này đây, đối mặt với sợi xích đang lao tới đoạt mạng mình, Tiêu Viêm đã không thể làm gì, anh ấy cứ thế đứng im tại chỗ chờ đợi sợi xích đang lao tới. Giờ đây, thời gian như dừng lại, trong ánh mắt Tiêu Viêm hiện tại chỉ còn lại mũi tên đang lao nhanh về phía mình mà thôi. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa, từ trong khe hở hư không, một thân ảnh nữ nhân đột nhiên xuất hiện. Sau đó, lấy bàn tay thon dài và mềm mại, nàng liền một tay túm lấy sợi xích kia, cứu Tiêu Viêm thoát khỏi cửa tử trong gang tấc. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm vô cùng kinh ngạc nhìn lên. Lúc này, trước mắt anh ấy chính là Mỹ Độ Toa với thân hình mềm mại. Thế nhưng khi Tiêu Viêm vẫn còn chưa hết bàng hoàng, thì đột nhiên thân hình Mỹ Độ Toa xoay chuyển. Sau đó, nàng liền tung một cước đá văng Hàn Phong ra xa. Ngay lập tức, mặt đất chấn động, thân hình của Hàn Phong liền bị chấn bay ra xa hàng chục mét, sau đó đập lên tường thành mới dừng lại. Cuối cùng, Hàn Phong cứ thế ngã xuống, sinh mạng của hắn vì vậy cũng chấm dứt tại đây mà không còn dấu hiệu của sự tồn tại nào nữa. Ở bên cạnh, chứng kiến một cước này của Mỹ Độ Toa, Tiêu Viêm vui sướng liền hô lớn nói: "Hảo, cước này đẹp mắt lắm." Ở phía xa chứng kiến chuyện này, Tô Thiên trưởng lão cũng bất ngờ, ông cũng không nghĩ tới Hàn Phong lại bỏ mạng trong tay nữ nhân kia. Còn Mỹ Độ Toa, sau một cước đó, ánh mắt ưu mị của nàng chợt biến đổi, sau đó nhìn về phía người của hồn điện ở phía trước. Thấy vậy, người của hồn điện ngay lập tức dùng năng lượng mạnh mẽ của mình thu lại sợi xích trong tay Mỹ Độ Toa, khiến nó trở về. Sau đó, thanh âm của hắn ta đã liền vang lên nói: "Ngươi là ai mà dám quản chuyện của hồn điện?" Nghe vậy, Mỹ Độ Toa liền trừng mắt lên, sau đó đáp: "Mạng hắn là của ta, ngươi không có tư cách đoạt nó. Đi đi, hôm nay các ngươi không có cơ hội đắc thủ đâu." Ở phía đối diện, nghe những lời này, người của hồn điện đột nhiên cười lớn nói: "Được, vận khí của ta hôm nay coi như không tốt. Thế nhưng ta đã biết linh hồn dược trần ở trên người hắn, ngày sau ta nhất định sẽ đến lấy." Nói dứt lời, hắc vụ kia liền hóa thành tàn ảnh, sau đó đi về phía Hàn Phong và thu linh hồn của hắn vào bên trong cơ thể mình. Cuối cùng, khi hắn ta rời đi, thanh âm rùng rợn bất chợt vang lên nói: "Hưởng thụ chút thời gian cuối cùng của ngươi đi. Đến lúc đó, e rằng ngay cả nữ nhân này cũng không che chở được ngươi đâu." Nương theo âm thanh kia biến mất,
Tiêu Viêm rốt cuộc cũng tỉnh táo lại. Ngay lập tức, anh ấy liền đi về phía xác của Hàn Phong kiểm tra thử. Lúc này, khi biết dị hỏa đã theo linh hồn của Hàn Phong và biến mất, Tiêu Viêm cũng có chút tiếc nuối. Thế nhưng, khi nhìn xuống phía dưới, thấy chiếc nạp giới lóe sáng trên tay Hàn Phong, Tiêu Viêm cảm nhận được đây quả là thứ tốt. Bởi vậy, anh ấy cũng ngay lập tức lấy nó đi. Sau khi phá vỡ phong ấn bên ngoài, Tiêu Viêm cũng liền đem linh hồn lực quán trú vào bên trong để nó nhận chủ. Lúc này, sau khi đeo lên tay, cảm nhận được bên trong là một đống đồ tốt, Tiêu Viêm cũng có chút vui sướng. Thế nhưng khi quay đầu lại, ánh mắt của Mỹ Đỗ Toa đã liền nhìn chằm chằm vào Tiêu Viêm quát lớn nói: "Thật phiền phức, sớm muộn gì bản vương cũng ra tay lấy mạng ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm sắc mặt đột nhiên gượng gạo nhìn Mỹ Đỗ Toa đáp: "Nữ vương bệ hạ, lần này đa tạ ngươi đã ra tay tương trợ, phần nhân tình này Tiêu Viêm ta ghi nhớ, ngày sau nếu có cơ hội nhất định báo đáp." Nghe thấy thế, Mỹ Đỗ Toa vẫn im lặng, sát khí của nàng bất chợt tỏa ra, tiến đến bên Tiêu Viêm. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, Tô Thiên trưởng lão lại đột nhiên động thân, sau đó hướng tới cho hai người đáp xuống. Nhìn Mỹ Đỗ Toa, Tô Thiên trưởng lão khách khí nói: "Không biết các hạ là cao nhân phương nào, có thể xưng tên không? Không chừng có tình bằng hữu với Già Nam học viện chúng ta đấy." Nghe vậy, Tiêu Viêm đột nhiên cười nói: "Đại trưởng lão, cẩn thận một chút, nữ nhân này trở mặt nhanh hơn trở tay đấy." Nghe Tiêu Viêm nói vậy, Tô Thiên trưởng lão cũng giật mình. Còn Mỹ Đỗ Toa nhìn Tiêu Viêm với ánh mắt sắc bén, nàng gần giọng nói: "Đây là lần cuối cùng ta xuất thủ cứu ngươi, muốn trả cái ân tình này, ngươi chỉ có cách đem tính mệnh giao cho ta mà thôi. Lần sau nhất định ta sẽ không nương tay đâu." Thanh âm vừa dứt, Mỹ Đỗ Toa xoay người, sau đó hóa thành một đạo lưu quang bảy màu lao về phía chân trời rồi nhanh chóng biến mất. Nhìn theo bóng nàng rời đi, Tô Thiên trưởng lão cùng Tiêu Viêm bây giờ mới dám thở phào nhẹ nhõm. Sau đó, hai người nói chuyện với nhau một hồi, cuối cùng nhắc nhở Tiêu Viêm một chút chuyện liên quan đến hồn điện. Tô Thiên trưởng lão dẫn theo mọi người cũng liền rời đi. Cứ vậy, Tiêu Viêm cũng liền theo sau mọi người và trở về Già Nam học viện. Thời gian qua đi, sau trận chiến, Tiêu Viêm rất nhanh đã liềm bế quan tu luyện. Nhưng theo đó ở bên ngoài, đấu khí đã liềm vây quanh cơ thể của anh ấy. Cuối cùng, khi Tiêu Viêm chậm rãi mở hai mắt, từ trong miệng của anh ấy, một luồng khí độc theo đó cũng liền phun ra. Lúc này, nhìn làn khói đen kia dần biến mất, Tiêu Viêm có chút vui mừng. Rốt cuộc, lạc độc trong cơ thể cũng được tiêu trừ. Sau đó bàn tay khẽ động, dị hỏa liền xuất hiện trong lòng bàn tay. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm cũng liền đặt cho nó một cái tên, đó chính là Lưu Ly Tâm Hỏa. Cuối cùng, sau khi hỏa diễm biến mất, Tiêu Viêm khẽ sờ nhẹ lên nạp giới. Anh ấy chợt nhớ ra quyển công pháp mà Huân Nhi đã tặng mình. Theo như lời nàng, khi nào bản thân tấn giai đấu vương mới được mở nó, bởi vậy hiện tại bản thân mình đã tiến vào đấu vương. Chính vì vậy, Tiêu Viêm đang ngay lập tức mở nó ra, nên theo đó, Tiêu Viêm liền tiến vào bên trong một khoảng hỗn độn tràn ngập những ký tự đặc biệt. Lúc này đây, ở bên trong không gian hư ảo, từng luồng thông tin không ngừng đi vào bên trong đại não của Tiêu Viêm, làm anh ấy vô cùng kinh ngạc. Đến đây thì hết tập 45/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.